O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Venerable Novice Monks, Venerable all good advisors, Ami Tổ Phổ, Chư Phổ Bồ Sát Liêu Trụ, Sư Phụ Sang Rần, Cơ Wei Sa Mi, Cơ Wei Sang Trư Sư, Ami Tổ Phổ. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng, Tiến Hóa, kính thưa quý thầy và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. All right, we endorsed me to discuss Vajra Sutra. You should be on slide 653 of the slideshow. I just added another slide this morning, so you should download the latest PDF file for the slides. All right. I didn't tell you during lunch that the reason the bird perked up afterwards is because he sat next right to me, and he got recharged. He got charged up. That's why. This is why when you bring children or people who are sick, they come to the temple, they feel better because the chi are shared with them, so they help clear up the problems. It's going to charge them up. Okay, so this is why the advantage. This is what most people don't realize when they're sick and they don't feel like going to the temple. Actually, contrary to common wisdom, ordinary wisdom, when you're sick, that's when you want to come to the temple because you get help, you get charged up. Okay, so even when you bring children to the temple, it's very, very good thing for them. It actually. They're getting help with the chi. It's gonna help them become healthier and stronger, improve their immune system. So it's a really, really good thing, okay, for children. This is why my master, when he was alive, he would encourage people to bring the children to the temple, and I would often hear noises and the sound of children in the background. They're crying or whatever, making noises, and it's perfectly okay. It's good for them, okay. And the energy, the temple, it has a very positive energy. That's why it helps. It helps the children tremendously. It's not only the bird got help with the infusion of chi, but also with positive energy. That's why he ascended. Does it make sense? There's no reason why we go from animal realm to the heavens, just like that, because he has, infusion of positive thoughts. Okay? That's what makes a difference. Does it make sense? Yes. Otherwise, it's supposed to stay in the animal realm. All right, 653. We're talking about the sutra text says, can you see the Tathagata in the perfection of physical form? Okay, and Subhuti says, no, you cannot see the perfection of physical form. It refers to the reward body. Okay, I started by talking about the Buddha has three bodies. The transformation body, the reward body, and the Dharma body, okay? And only the Buddhas, but also the high-level Bodhisattvas have the same thing. They have three bodies as well, okay? The Dharma body is not quite complete yet, okay? But it's not as perfected as the Buddhas, but they also have this, okay? The reward body is the second body of the Buddha has, and when the Buddha talked about the reward body, everything, all these bodies, the manifestation of these bodies are in order for the Buddha to do the work, to teach living beings. Okay. Tất cả cái tam thân, Đức Phật nó có ba cái thân, thì cái thân là pháp thân,
bảo thân với là hóa thân. Thì thiệt ra Đức Phật dùng hai cái thân hóa thân với báo thân để mà làm việc. Okay, so for example, he uses the transformation body to he uses the reward body to teach bodhisattvas. Chẳng hạn như Đức Phật dùng cái báo thân để mà dạy Bồ Tát. Okay, because the reward body is so adorned, so wonderful that the bodhisattvas take one look at the reward body of the Buddha. Okay, they can't help but see, fall and become enamored with it. Okay, so this is the reward body is described in the praise to Amitabha Buddha. Chẳng hạn như Đức Phật mà dùng cái báo thân để mà giáo hóa những cái vị Bồ Tát. Bồ Tát thấy cái báo thân của Phật là mê tít thọ lò, thành ra Phật mới dùng cái báo thân đó để mà khuyến khích họ mà tu. Okay. Cái báo thân nhà hàng đó, báo thân của Phật A Di Đà nó được mô tả trong cái kệ tạng Phật A Di Đà đó. Okay. His eyes, in Amitabha's reward body, his one eye is as big as the four oceans. Cái báo thân của Phật A Di Đà như trong cái kệ tạng Phật A Di Đà nó tuyệt vời lắm. Một con mắt của ngài thôi đó, nó to bằng bốn cái đại dương. One eye, proportionally, this one eye here is about the size of four great oceans. Nó lớn như vậy. That's why the Bodhisattva said, "Wow, this is incredible. I like to have this too." You see, for us, we see a nice sports car. We like to have it, like the Stingray nowadays, or the BMWs or the Porsches. We like to have them. See, the Bodhisattvas, they look at the reward body and say, "Yeah, I like to have one too." Okay, that's the similar kind of reasoning. Okay, it's very impressive. You know? When the Buddha says, when I talk about reward body, it's only for the express purpose of work. I'm not attached to it, nor should you. Okay? You should not see me as only the reward body. You don't see me as equating the reward body, your perception of reward body as me, as a real Buddha. It's not. Okay? Thành trong cái kinh này, Phật nói mặc dù cái báo thân này nó rất là tuyệt vời, nó rất là đẹp, nó rất là trang nghiêm, nhưng quý vị không thể nào chấp trước với cái báo thân này. Okay? So this particular teaching here is directed at the Bodhisattva because the Buddha realizes that they too are attached to the reward body. Okay? Nên quý vị biết không? Cái phần kinh là cái phần kinh của Kim Cang. Cái phần này Đức Phật biết là các ngài Bồ Tát đó, họ có một cái khuyết điểm, họ rất mê cái báo thân của Phật. The Bodhisattvas, the Buddha realizes full well that the Bodhisattvas are very, very attached to his reward body. No two ways about it. It's the Bodhisattva's weakness. Okay? Các ngài Bồ Tát có cái khuyết điểm ở đó, thành Phật mới dạy các con không nên chấp vào cái báo thân này. Okay? All right? Any questions about that? Ai thắc mắc gì chỗ này không? Okay. 654, tấm 654. Subhuti, what do you think? Can the Tathagata can be seen the perfection of marks? No more honored one. The Tathagata cannot be seen the perfection of marks. And why? The perfection of marks is spoken of the Tathagata as no perfection of marks. Therefore, it's called the perfection of marks. Xu Bồ Tát, yu yi yun he, Ru Lai có以具足, Chu xiang jian bu, bu ye shi zun, Ru Lai bu yin yi具足, Chu xiang jian, he yi gu, Ru Lai说, Chu xiang 具足, Ji fei 具足, Siêu minh, Chu xiang 具足. Tu Bồ Đề, ông là sao có thể thấy Như Lai qua các tướng cụ túc chăng? Thưa Thế Tôn, chẳng thể, không thể thấy Như Lai qua các tướng cụ túc. Tại sao? Như Lai nói các tướng cụ túc, tức chẳng phải cụ túc nên gọi là các tướng cụ túc. Okay, so here the Buddha says the perfection of marks. Marks meaning that things are perceived by our sense organs
Khi mà cái vị nghe cái danh từ mà tướng trong Phật giáo á, thì cái tướng này có nghĩa là những cái gì mà cái giác quan chúng ta thấy được, thâu thập được, thâu nhận được. Cái hàng tướng là gì? Cái hương là một cái tướng, cái hình dáng là một cái tướng, ok, cái âm thanh là một cái tướng. Tất cả cái lục quan chúng ta đó, nó tiếp xúc với thế giới bên ngoài, thì cái gì nó thấy được đó, nó tiếp xúc được cái đó đều gọi là tướng hết, ok. Thành Đức Phật á, khi mà Đức Phật mà tới cái cõi ta bà này, Đức Phật sinh ra thì Đức Phật có được 32 hảo tướng. So marks are the things that are perceived by your sense organs, your six sense organs. So this is the nature of human existence. We rely on our sense organs to get to connect with the outside world. Okay, so the sense organs, whatever they receive, are called marks in Buddhism. Okay, so when the Buddha, Shakyamuni Buddha, came to our world, he uses his transformation body, and he calls himself Shakyamuni Buddha. Đức Phật khi mà tới quả thế gian này thì sinh ra vào quả thế gian này thì ngài lấy cái tên là Tất Đạt Đa và thành Phật là Phật Thích Ca. Cái đó là cái hóa thân của Phật. Thì hóa thân của Phật á, là ngài từ một cái pháp thân của Phật, ngài biến ra một cái hóa thân làm một hình tướng một con người. Cái hình tướng con người này Phật á, thì chọn những Đức Phật có cái đặc điểm. Khi họ thành Phật, họ có 32 cái hào tướng đẹp không thể tưởng được. So what happens is all Buddhas, Shakyamuni Buddha in particular, has these 32 hallmarks, okay, superior marks of the superior person, okay. For example, he has a Dharma wheel in the palm of his hand. Chẳng hạn một cái hào tướng mà Đức Phật có là bằng tay này đó, có cái luân hồi, cái bánh xe luân hồi trong này, okay. His head, okay, his head has a bump. Rồi cái một hào tướng khác đặc biệt, rất đặc biệt cho Phật với Bồ Tát mới có thôi. This is only for Buddhas and Bodhisattvas. Arhats don't have it. Cái hào tướng khác chỉ có riêng Phật với Bồ Tát mới có thôi. Các ngài La A La Hán không có. Yeah, Arhats don't have it. Practical Buddhas don't have it. Is they have a bump in the head. Trên đầu họ có một cái đỉnh, nó sưng lên một tí. Okay? You look at all the pictures of the Thai monks and the Cambodian monks and Vietnamese monks. Quý vị nhìn thấy những cái hình tướng của những cái vị A La Hán bên Thái Lan này, bên Campuchia này, bên Lào, bên Việt Nam á, quý vị biết không? Đa số tất cả hình của họ không có người nào có cái đầu nó sưng lên một tí hết. So you notice their heads is not, this is little bump on top of their head. Only Bodhisattvas have such a bump. Okay, when you become a Buddha, that's when the bump becomes more pronounced and even becomes invisible. Nên quý vị biết không? Khi mà các Bồ Tát đó, khi họ tu tới trình độ cao rồi, họ bắt đầu cái đầu họ có cái nhô lên như vậy, nhô lên rồi khi càng ngày nó càng nhô, rồi lúc mà họ thành Phật rồi nhô rất rõ ràng, và vì cái nó biến mất luôn đó. Okay, so the Bodhisattva can choose to have a bump or they can choose not to have a bump. Bồ Tát họ có thể chọn có cái đầu hoặc không có. Whereas Arhats have no choice. Ngược lại, A La Hán không có lựa chọn được, họ chịu thôi. Cái đầu họ không thể nào sưng như vậy. Okay. All right, and so what happens? The Buddha has these 32 marks, and that's why that distinguishes him from everyone else. Thành cái Đức Phật Thích Ca có 32 hào tướng, đó là cái sự đặc biệt của chư Phật đó. Những cái người khác chưa phải thành Phật không thể nào có 32 hào tướng được. Chẳng hạn như ngài A Nan Đà có được 30 cái hào tướng. Okay, for example, Ananda, Venerable Ananda has 30 of these marks. Okay, you know that the heavenly beings, some of the heavenly kings have the marks too, but they're not as pronounced and not as beautiful, as refined as the Buddhas.
Thành trừ đó Phật thôi, những cái hào tướng đó, Phật mới là tuyệt vời. Còn những người khác có hào tướng để không giống được như Phật, không có đẹp được như Phật. Ok. So the Buddha says, I'm a Buddha. Okay, you cannot look at me as a Buddha that has 32 hallmarks. Đức Phật nói là quý vị không nên nhìn ta là Phật mà chấp vào những cái hào tướng của ta. Okay, you know that the 32 hallmarks are seen because he allows us to see them. Quý vị có biết không? Đức Phật á, mà có 32 hào tướng tại các ngài, quý vị thấy được tại Đức Phật cho phép chúng ta thấy. If he does not want you to see it, you cannot see anything. Khi mà Đức Phật mà không muốn quý vị thấy, quý vị không thể nào thấy được. You cannot see it. Okay? So, he says, so can you say that I'm a Buddha because I have 32 hallmarks? Okay, thành Đức Phật mới giảng trong phần kinh này, phần kinh Kim Cang này, Đức Phật hỏi là có phải ta là Phật tại vì ta có 30 hào tướng không? Thì ngài Tu Bồ Đề mới trả lời không có đâu, không có đâu. Cái hào tướng mà ngài nói này, Đức Phật dạy này á, ok, thiệt ra chỉ là cái hào tướng để hiển ra cho cái người phàm phu thấy thôi. So what happened is that Subhuti understand. He says these 32 hallmarks appear because the Buddha wants us to see them for our sake only. Thành ngài Tu Bồ Đề mới hiểu rằng Đức Phật mà lộ cái 30 hào tướng này để cho chúng ta thấy. Ok? It's only an expedient, đó là một cái phương tiện để chúng ta thấy thôi. Chứ thiệt ra Phật đâu cần 30 hào tướng gọi là Phật. But you have to remember, the 32 hallmarks are not what defines the Buddha. It's only an expedient. Thành ra Phật ngài Tu Bồ Đề hiểu rất rõ ràng, cái hào tướng chỉ là một cái pháp để Đức Phật dùng để mà giáo hóa chúng sanh. Ok? Thiệt ra trong cái trung đạo đó, thiệt ra đâu cần hào tướng mà để mà thành Phật. So what happened is the middle way, you should not be attached to these hallmarks. Okay? Any questions about this? Why is it called perfection of marks? Tại sao nó gọi là cái hào tướng, cái cụ túc tướng? Why is it called perfection of marks? Does anyone know? Có ai biết tại sao gọi là cụ túc tướng không? It is the fruition of the perfection of the virtuous conducts. Những cái hào tướng này đó, gọi là cụ túc tướng. Cụ túc có nghĩa là đầy đủ. Đầy đủ nghĩa là sao? Là Đức Phật đã từng tu các cái đức hạnh tới vẹn toàn luôn. So what happened is the Buddha practiced all these virtuous conducts to the point of perfection. That's why he would have these hallmarks of a superior person. Tại tu pháp tới nơi tới chốn thì tự động sẽ có những cái hào tướng này. Okay? Any questions? Yeah. So how do you get these? Vajra asks very practical questions. He says, okay, it sounds good to me. So how do what do I need to do to get these 32 hallmarks? Okay? Thành ra, I don't know. Yes, text. Thầy không biết là thầy chưa có hào tướng, thầy cũng chịu thôi. I say, I don't have any 32 hallmarks, so how do I know? Become a Buddha, and you can have it. Yeah, but what do you need to practice in order to have these 32 hallmarks? Well, you just said the virtuous conduct. Which ones? Which ones? All of them? Okay. Anyone else? Kim Điền, pháp gì con? Tu pháp gì mà ra hào tướng được? Cô Quảng Ngân là cô rất là thực tế. Thầy nói trên trời dưới đất không? Thầy nói bây giờ tôi muốn cái hào tướng số 1 đó. Nhưng mà sao? Tu pháp gì bây giờ? So Vajra very practically says, you can talk all the 32 hallmarks and 80 subtle characteristics, that's fine to me.
but tell me one thing I do. Okay? Làm sao bây giờ? Very good. Pháp đầu tiên là pháp bố thí. The first Dharma you practice in Mahayana is giving. The first thing you do is give. Cái pháp đầu tiên hết đó là pháp bố thí. Okay? So if you start with practicing giving, and that is the beginning of the remaining dharmas. Thành quý vị biết không? Các người bên Đại Thừa chúng ta được dạy là tu bố thí. Trước cái bố thí cái đã. Và khi bắt đầu quý vị bố thí một cái là giống như cái bánh xe nó chuyển, bắt đầu nó chạy càng ngày càng xa. So it's just like a snowball. Once you start giving, just give, keep on giving, and it will snowball itself. And then sau đó, and then what happens after that? If you snowballs, làm sao mình biết là mình biết mình đang đúng hướng? Next question. Khi mình bắt đầu bố thí rồi, how do you know you're going in the right direction towards the completion of the spiritual hallmark and 80 set of characteristics? Thầy hỏi tiếp, câu hỏi quý vị nên thắc mắc là nếu như chúng ta bắt đầu với bố thí, thì bắt đầu bố thí cứ tập tu bố thí, you start practicing giving, give more and more and more, cứ tiếp tục bố thí, okay? And how do you know in the right direction? Sao quý vị biết là mình đang đi đúng hướng? Suppose you're giving that's improperly, okay? Chẳng hạn như làm sao quý vị biết mình bố thí, mình đang cho bố thí, mình bố thí mà đang trật đường rầy xe lửa? How do you know? Or how do you know you're giving, you're making progress in your giving paramita? Làm sao quý vị biết là mình đang tu bố thí đúng? Nha. Thì cho nhiều quá rồi không nhiều. So she says if you give and then you say, so someday you get up and say, I'm giving too much, I better cut back. Is that the right direction or wrong direction? Mình dậy mình nói bữa này mình cho nhiều quá rồi, thôi vừa thôi. Nên là mình phải trung đạo. I have to go back to the middle way. I should give less. Is that the right direction or wrong direction? Đó đúng hướng là trật hướng. Yes. I think the answer to the original question, how do you know if you're doing it correct? If you keep doing it. Yeah. If you keep doing it, you're doing it wrong. Not necessarily. I know people who meditate for 10 years, 15 years. They make very little progress. How do you think meditating doesn't mean they're meditating it right. Is it clear? You have to be careful. When you do something, what are the marks, the milestones you need to be aware of? Buddhism is called meditation samadhi levels. Okay? Giving, how do you know you're in the right direction? Does it make sense to you? How do you track yourself? Cái thắc mắc ông này nói mình chỉ tiếp tục bố thí, thì nó giống như mình thiền vậy, tôi nói đâu có được. Bố thí mà quý vị bố thí mà trật cũng vậy thôi, cũng giống có nhiều người thầy biết thiền có 10 năm, 15 năm đâu có tiến bộ đâu, 20 năm không tiến bộ. Thì như vậy xin nhé. Cái dùng cho cái bị cho nũng, 因为是我去的太多。He says it's a thicker tea, heavier tea. I say I can use heavy tea because I have such a heavy lunch. Sao đi rồi sao mình biết được? Sao mình biết mình bố thí đúng được? Chẳng như mình thiền đâu có tiến bộ nữa, thiền cũng vậy thôi. How do you know? You don't think about it, you just continue. Mình cho nữa. Then you're just throwing your money out the window. That's what you're telling me. Okay, I don't think about it. Here. You are frivolous. Huh? Do you know?
How do you know? Hả? Nếu mình bố thí mà mình bố thí đúng cái người có tu có phước mà giúp cho người ta tiến bộ trong việc tu hoặc là cái chuyện người ta thành giúp đỡ chúng sanh thì cái phước mình nó lớn hơn mình cho những cái người không có tu hoặc là những cái độ phước nó lớn. Thành mấy con chuyên môn đi cho hòa thượng, khi kiếm mấy cái người mà tu hành mà cho hòa thượng, còn khi tới cúng dường cho hòa thượng thôi, không? Còn ngày này cúng dường, tháng này cúng dường một hòa thượng, tháng sau cúng dường 2 hòa thượng, tháng sau nữa cúng dường 3 hòa thượng, 4 hòa thượng, 5 hòa thượng, 6 hòa thượng, rồi sao nữa? Rồi sao mình gặp những cái người nào khổ mà mình cần giúp mình cũng giúp thôi, nhưng mà nói chung là để mình trừ cái tham của mình. So how do you know? How do you know you're on the right track? He says, I need to find virtuous people to give. So I say, oh, okay, so you give the high level Sangha 1, next month give it to 2, 3, 4, 5, and then what? How do you know? Làm sao biết bây giờ? Anyone? This is so fundamental. Now I'm worried about you. Bây giờ thầy bắt đầu thấy thất vọng cái gì đó. You've been here for years now. You don't even know how do you know you're giving properly? Mà sao cái vị tới đây tu với thầy đâu mà bây giờ vẫn chưa hiểu làm sao mà bố thí đúng? How do you know? Quảng ơi, làm sao con biết con bố thí đúng? Nhưng mà mình cứ cúng dường mấy gì mà A La Hán hoặc là mấy gì Bồ Tát đó, thì nhiều khi những người đó nhìn mình đó thì mình biết hơn mình đi nhìn người ta, mà những người mà A La Hán mình đi cúng dường nhiều khi đó khi biết mình là cái tâm giả thì cũng không cho mình gặp. No, said you have to be truthful to these people. Then they will manifest themselves and help you. Yes, sir. Doesn't it have to do with dedicating the merit? Dedicated in merit? Not necessarily. Or when you give with sincerity? Sincerity, thành tâm. That's what she just said. Yes. Oh, yes. Offering triple rule. Okay. Cúng dường tam bảo, kim điện. You see, I'm not attached to results. I just give. She's just like Anna here. She just gives away. I don't care. I give. Just take it. Go. Yes. Anyone? I was going to mention the Vajra Sutra says, not being attached to the mark of giving when you give. Yeah. Okay. I'm fishing, but no one is getting close. Yes, Vicky. You said something? Good lunch, by the way. Thank you. How do you know you're giving properly? Làm sao mà biết? Oh, you should try their beef satay. Oh, it's deadly. And how do you know? Sao cái gì biết? How about if you yourself feel happier? Close. Yes? If the receiver is satisfied with the gift. Boy, are you in trouble, Tex. The problem I have is this. I give and they say, give some more. Give me more. I'm happy when you give me more. Is that good? You make them greedier. It's not good. This is why I don't like it. I don't like to give because it makes people more greedy. When people become more greedy because I give them, when I give them, I don't give anymore. You understand? Yeah. Ông nói là mình cho của bố thí mà người ta sung sướng, ta hạnh phúc, người ta nói đâu có được. Cái người mà phàm phu mình cho người ta càng đòi. Ta hạnh phúc thiệt mà đòi hạnh phúc thêm nữa. Tức nói cái khác, cái gì cho khiến người ta tham lam. Thành đối với cá nhân thầy, nếu thầy cho mà khiến cái vị tham lam, thầy không cho. Chừng nào cái vị không tham lam, thầy mới cho. When you're not greedy, it's what I give you. When you're greedy, I don't give you. Okay? Because if I give you and I make you greedier, I'm not helping you. Tại vì cái cá nhân thầy vậy, nếu thầy cho cái vị mà khiến cho cái vị tham lam hơn á, thì cái vị thầy cho cái vị làm cái gì? Thầy đang hại cái vị. Okay? I'm depleting your blessings. Thầy cho cái vị nhận đó, là cái vị sẽ bớt phước và cái vị tham lam hơn nữa.
Not only are your blessings depleted, okay, but you are becoming greedier. It's terrible. I'm not helping you at all. Quý vị thấy không? Thầy bố thí cho quý vị, mà quý vị khiến quý vị bớt phước nó vơi, rồi còn càng tham lam nữa thì đâu có giúp quý vị đâu. Thầy đừng hại quý vị. Nên thầy không cho. My attitude, I don't give, I take first. Thầy chỉ lấy thôi, thầy không cho. I prefer to take, I don't give. Until it doesn't make you greedier. Thành thầy không cho, trừ khi mà thầy cảm thấy cái gì không còn tham lam thì thầy mới cho. Bớt tham lam thầy mới cho. Thầy nói cái gì hết tham lam không thể nào mà có chuyện đó thầy thay ra được. So I said, I correct myself. I give when it makes you less greedy. If I give and makes you greedier, I don't give. Okay? Kim Điền, yeah, I agree. Yes. Because then you give in with condition. If you say if you said like that, then you are giving with condition, Giving condition. right? No. Because you said if the receiver not greedy, then you give. It means that's your condition. Yes, this is why I worry about her when she takes notes. Cái bà này bà làm khó làm gì với thầy. Bà nói là nếu như vậy thầy mà nói thầy cho mà quý vị không được tham lam thầy mới cho, thì nhưng mà thầy cho mà có điều kiện, thì như vậy đâu phải là cho nữa. Như thầy cho trật. So she's saying that you giving with condition, therefore you're not giving properly. Therefore I'm not making progress. Thầy đâu có tiến bộ nữa đâu. I don't need to make progress anymore. Thầy đâu cần tiến bộ nữa. Thầy làm thầy rồi. I'm a teacher. I don't need to make progress anymore. You should not change place. You're too close to me. Cái bà này quá gần thầy, đang phải đẩy ra sau, ngồi sau xa tí. Okay. Will someone come to my protection? Vicky, would you like to come to my protection? Có ai muốn bảo vệ cho thầy không? Binh vực cho thầy không? Có Ngân. Dọc về thầy, nó thầy cho mà với điều kiện, thầy cho mà đòi hỏi. Mà thầy hỏi, thầy có quyền cho mà đòi hỏi, tại vì thầy làm thầy rồi. Bà nói là nếu mà thầy làm thầy, thầy phải cho để mà thầy phải cần tiến bộ, thầy làm thầy giỏi hơn nữa. Muốn giúp thầy không? Thầy, cái quan điểm của thầy rất là đúng, là mình cho người đó là để người đó có cái lợi về cái đối khác hoặc là về cái gì đó. Mà đối với thầy là một người của Tam Bảo, nếu mà thầy cho cái người đó nhận thì họ sẽ lấy phước của thầy, thì cái phước của họ bị tổn đi, cho nên rốt cuộc thầy hại họ chứ đâu phải là cho đâu, cho nên thầy không cho là đúng. Con nghĩ sao? Có 1.000 đồng mà tôi đi mất có 1 triệu đô thì phước lỗ. Con nghĩ sao? Con không tin. Giống như cái ông thầy Tích Lan, ông tin. Vậy 3 tháng nó gỡ cổ. Ngày nào tôi nhớ phát cho ông nghe hết. 3 tháng sau nó tôi không tin. Điên cái đầu luôn. Thầy tái mặt luôn. Trời đất ơi, 3 tháng mà tôi giảng, tôi nói pháp mà tôi gân cổ, mặt tôi nổi gân hết. Mà thầy không tin nữa, tôi làm gì bây giờ? This has happened to the Sri Lankan monk. I spent 3 months on purpose to explain Dharma to him every day. And after 3 months, he says, I don't believe you. I'm not impressed. Cái pháp thầy tôi không thấy gì hay hết á. I'm not impressed that you can help others. I'm not impressed you can chase ghosts. I'm not impressed you can do rebirth. I'm not impressed you can play Dharma. 3 months. What to do? Sao? So it's like Kim Điền is not impressed after 3 years. Cái cô này 3 năm cô cũng phục nữa. Yes. Thầy là học với con là sao? Thầy xin thầy xóa lại thầy đâu có cho đâu. Thì quả mai nó thức tỉnh nên là chắc mình còn làm lắm. Yin says she keeps on nagging me about giving her sharir. Do you know that? Cái gì có biết không? 3 cái tháng đầu tiên á,
3 tháng đầu tiên, 4 tháng đầu tiên cô vẫn một lần gặp mặt thầy rồi. 4 tháng đầu vô tay cứ ngửa đụng đó, mình thấy cái mặt bà là mình thấy mình sợ rồi. She always waiting for the chance to give me. Okay, and so she says, but I didn't give any. And then she said, whoa, and she woke up and said, maybe I'm too greedy. That's why he's not giving me. I'm still not giving. Thầy vẫn cho như thường. Yes? Anyone? Ai muốn giúp đỡ thầy? Yes? She says, I need to become a better teacher. She's lucky. I just, I'm in a good mood today. Ngày hôm nay thầy vui vẻ lắm á. Mới giúp được con chim này vui vẻ. We just help a sparrow. Huh? She says, I'm giving with conditions. Cô này cô chỉ trích thầy. Cô nói là thầy cho mà điều kiện. I'm giving with conditions. In other words, Master, you're so petty. Nói cái khác, thầy nhỏ nhen quá. Cho mà có điều kiện. Cho mà đòi hỏi thì cho làm cái gì? Yes. Well, it seems like a very reasonable condition, which is that the person accepts what you give them. That's a pretty reasonable condition. Con đồng ý mà người cho. You agree with me that if person says I don't give unless you meet my conditions, okay, that is being petty. Đồng ý không con? Con đồng ý là người cho, nhất thầy cho mà nói tôi cho với điều kiện là người thầy đó mà bỏng sẻn phải không con? Nhỏ nhen phải không con? Gật đầu đi, sao hết á. Cùng lắm là tuần sau con phải tới thôi à. She said, you agree with me that if such a person is very petty and particular, a master who says I only give you because I have some conditions and come with strings attached, that master is very petty. He says, yes, not only master but everyone. Anyone want to say anything to her before she leaves? Yeah, let's all just kill ourselves. It's hopeless. Huh? Careful. She feels I'm petty. Cái cô này nghĩ là thầy nhỏ nhen, bỏng sẻo. Okay? It's because, tại sao như vậy? Because she's petty. Tại cô này nhỏ nhen, bỏng sẻo. Thầy đâu có nhỏ nhen, bỏng sẻo đâu. To tell you the truth, I don't feel petty at all. I feel very normal. Huh? You ask me, I tell you, I feel very normal. This is how I give. Thầy cho là cho như vậy đó. Okay? However, khi thầy cho như vậy á, do I ask you? I said, I give you, but with the condition that you cannot be greedy. Do you ever do that? Có lúc mà trong mấy năm quý vị tới chùa này, mỗi lần thầy cho cái gì đó, quý vị thầy có đòi hỏi. Chẳng như thầy nói, bữa nay quý vị mời quý vị đi ăn trưa, mặc dầu có đầu bếp nấu xong hết rồi đó, thầy mời quý vị đi ăn trưa. Thầy mới nói, ăn trưa với điều kiện quý vị không được tham ăn. Có bao giờ thầy nói như vậy không? I ask you, all the years you've been here, I asked you, I say, let's go to lunch today. A perfect lunch is being prepared for you. And I only have one condition. When you go to lunch, you cannot be greedy for flavors. Do you ever do that? What do you mean nodding your head? That's right. Never. Right? Đúng không? Thầy đâu có đặt điều kiện đâu. I never pose any conditions. Honest to God. Đúng không con? Okay? So I don't demand anything. I just don't give as long as you're greedy. And you get it. You don't get it, tough luck. Thành quý vị hiểu, thầy khi mà quý vị còn tham lam, thầy không chịu cho. Chứ thầy đâu có đòi gì đâu. Đúng không? I don't ask you to be less greedy. I let you become upset at me.
thinking I'm stingy and petty. Thành thầy á, cho thầy thấy quý vị còn tham lam á, thầy không có cho, thầy để quý vị nổi giận, trách thầy là nhỏ nhen, bần tiện, bủn xỉn. Ok đó, tại vì nó lộ cái tâm bọn nhỏ nhen bủn xỉn của quý vị, chứ đâu thầy đâu có đòi hỏi đâu. I don't make any demands, it's your pettiness that shows. It's ambiguity sometimes because when you spoke to us about giving, it is when we give, don't ask and don't question if the other person when we become judgmental when we give, asking, are you gonna eat your hamburger, or are you just gonna drink? Yeah, I have some conditions. I will give you, but you must. That's conditions. What she's assuming, a lot of people who fail, who don't understand, is that she's assuming I'm making demands. I'm not making any demands. I simply don't give you. If I see you greedy, I don't give you. I don't make any demands, that's all. You see the difference? I see the difference, and you explain like that, but in your mind, you set the condition. I see that person greedy, and I give you this. Let me translate the Vietnamese. This woman is very hard-headed. Cái cô này rất là ngoan cố. Cô nói á, hey! Cái cô này ngoan cố, thầy giảng cái gì nghe cho rõ ràng này. Cô nói á, thầy nói đó, khi mà thầy cho, ok, thầy không đặt điều kiện, thầy hoàn toàn không đặt điều kiện với ai hết đó, ok, thầy chỉ cho thôi, ok. Nhiều cái người mà khi mà chỉ hạn như người ta còn tham lam, thầy không cho cái đó, tại thầy cho đó làm ta tham lam, thầy không cho thôi, thầy không đòi điều kiện hết đó, ok, là cái đó cái đặc biệt. Còn cô mới nói, thầy hỏi cái vị rõ ràng là thầy có đặt điều kiện khi cái vị cho, thầy cho cái vị cái gì không? Thầy chưa bao giờ đặt cái điều kiện gì hết đó. Nhưng để cô nói, thầy nói cũng có lý, nhưng trong cái tâm thầy đặt điều kiện. Thầy cũng nghẹn ngào luôn, không biết nói sao nữa. I'm speechless. I don't know what else to explain to her. How can she misunderstand me? She doesn't understand me at all. Cái cô này không hiểu thầy gì hết á. Yes, Vicky. So, Master, I think we as disciples have to realize that you're always our master, and you're always teaching us. You better. Then we always have to realize you're always our master and teaching us all the time. Whether You understand that, Jim dear? label it and say, okay, this is a Dharma lesson or not. It doesn't matter. You're still teaching us all the time. And you slip it in there and Yeah, we don't, Tex violently disagrees No, with I you. don't. I just think it's funny. I feel so good about it. Yeah, right. Yeah, these people. I realize that either the lay person or the master, when we do something, we do it benefit people or we harm people. We have that in mind before we do something, right? So the master often says to me, you don't touch anything, donation from people. Because when you touch it, you lost your benefit, you lost your blessing. Don't take from anyone, even when they give you free. Because when you take it, you lose your blessing. Lúc này you have a meal, someone offered you a meal and lunch, you eat it because you have already planned the blessing before. So that day, that moment, you have something go to you. Then you spend some of your blessing in the past. So the master don't give anything to anyone because he go the platform life, not like me anyone. We want to benefit to everyone, any living being. So when you give him her something, you think about you harm her, you benefit her. That's why he don't give you something because it make you more suffering, make you more trouble. So he don't give it. That's his fault. Out of what I learned from him.
And you will your children the same thing. Kim Lee. Then I feel they good or make them worse. So you think about them. Kim Lee, con nghĩ sao? No, no, talking about vision, at the beginning, I think we are trying to understand how we know that we are living the right direction. We know Yeah. in the right direction. Right. And I heard you say, if you see a person breathing and you don't give, make me think it means you living with condition. I'm not talking about master. You're thinking again. But You're thinking. You're thinking. That's a problem. because we are sitting here studying and because you said, how do we give correctly? And then you say, oh, you see a person breathing. But you're making an inference. Bring out the question is mean You're making an inference that you're assuming that we're making conditions. We're not making any conditions. We're not making any demands. I don't give if giving doesn't help you. Doesn't mean I'm making demands. There's a big difference. You're reading things into it. It's not there. You understand that? I understand where you're coming from, but your premise is wrong. You didn't understand my statement. My statement is that when I give, it's only to help you. If I give and I see that it's not going to help you, I don't give. Okay? It doesn't mean I'm making demands. You're reading, you're inferring and making demands, but I'm not. That's where your premise is wrong. Okay? I'm waiting for someone to tell me that, especially these educated people, but none could come explain it clearly. It's very important in education. You need to differentiate between making the inference and making a deduction. It's not there. I'm not making any demands. You're reading, making demands because your mind is stuck on that making demands. I'm not. Understand that? That's what I'm trying to show to you. Thành cái gì biết không? Cô này thông minh lắm. Cô nói là thầy giảng như vậy á, thầy nói là thầy không cho, nếu thầy thấy người ta tham thầy không cho, thì như vậy đó thì con nghĩ là thầy, cái tâm thầy nó còn có đặt điều kiện, còn đòi hỏi. Thầy nói không có. Con nghe cho kỹ này. Lúc mà thầy nói như vậy, nếu như thầy thấy cái người này mà thầy sắp cho mà người ta tham lam, thầy không cho, không có nghĩa là thầy bắt người ta không tham lam thầy mới cho. Nó khác nhau nhiều lắm. Hiểu không? Nếu người ta còn tham lam thầy cho, thầy không giúp người ta được. Còn chừng nào người ta mà cái đó nó khác với là mình nói là người ta còn tham lam, mình chỉ cho với điều kiện người ta không được tham lam. Cái đó là có điều kiện. Còn cái này trong tâm thầy không có điều kiện, thầy nói mình cho như vậy không có lợi gì người ta, mình không cho thôi. Mình cho như vậy hại người ta, mình không cho. You understand the difference? In my mind, I see you being greedy. I said, you're greedy, therefore I give it to you, it's going to harm you, it's not going to help you. Therefore I don't give you. Because I want to help you. Cái tâm thầy muốn giúp quý vị. Thành thầy mới cho, thầy cho để giúp quý vị, không phải cho để làm, để hại quý vị. When I give to you, it's to help you, not to hurt you. Okay? But it doesn't mean I'm making demands. Đúng không vậy? Thầy phải đòi hỏi đâu. She's reading and making demands because her mind is petty. That's what I try to point out to you. Thành thầy nói như vậy cho cô thấy rằng cô đọc cái tâm cô đọc khi cô nghe như vậy, cô bực lên, cô nói như vậy là ông thầy nó đặt điều kiện. Nó tại cái tâm cô đặt điều kiện, cô mới còn nghĩ được như vậy. Đây là cái tế nhị mà cô không thấy được. Thầy phải bỏ 15 phút để dạy cho cô, mọi người thấy, để coi thầy ai thấy được như vậy không. Thầy quý vị cũng thấy được cái rõ ràng. Cái tâm mình nó tế nhị lắm. I just pointed out to you how subtle your mind works. Not just her, your mind as well. Because you did not see that. That's why, that's my proof. Ngày nay thầy bỏ 10 phút nói cái chuyện này là để cho quý vị thấy tất cả cái tâm quý vị đó vẫn còn nhỏ nhen. Quý vị thấy đó không được. Hiểu chưa? Quý vị còn nhỏ nhen, quý vị vẫn nghĩ là cô này có lý, cô đặt điều kiện. Thiệt ra tâm thầy đâu có đặt điều kiện, tâm cô mới đặt điều kiện. Tâm quý vị còn đặt điều kiện là quý vị cũng thấy được cái nhỏ nhen rồi đó. Tại quý vị còn nhỏ nhen như cô này luôn. You understand that? You are still petty like she is. Because you cannot even see she's being petty. She's making an inference. I'm making demands. I didn't, in my statement, I never made any demands. I said, I'm giving you to help you. That's why I give you. Okay? If I see that
If you're greedy, I help you or hurt you, I don't give. I'm not saying I'm making demands at all. But she's reading as I'm making demands, and you did not even see it. Therefore, you're the same thing as she is. That's my proof. Did you agree, Mr. Texas? Yes. You're still petty like she is. That's why you can't even see it. Tất cả quý vị đều còn nhỏ nhen như cổ. Thành quý vị cũng thấy được cái nhỏ nhen đó. Is it clear? We need to give more. Quý vị phải tiếp tục bố thí. That's my conclusion. Okay. So okay. Tự nhiên check credit card cái gì cũng được hết á. Yes. In reference of the meaning of giving, it can be also applied to any other way of giving. Yes. Any form. 3 forms of giving. Okay. 3 forms of giving. Wealth, Dharma, and fearlessness. You give all 3. Wealth, money, Dharma, fearlessness, comfort people. Okay, Master. And when we see that we are giving, when we give, and we see the, actually when we give and we damage other people, You don't worry about it at your level because you're still petty. So the next question is, if I'm still petty, what do I do? Thành cái câu hỏi mà tiếp tục á, là nếu quý vị đồng ý quý vị còn nhỏ nhen như vậy, quý vị làm cái gì? Tiếp tục cho thêm đi. Until you no longer petty. Cứ tiếp tục cho. You keep on giving more until you cease thinking like that. Tiếp tục cho, từ từ sẽ bớt cái tâm nhỏ nhen như vậy. Ok? Đừng còn so đo như là vẫn còn chưa biết bố thí. If you still are petty like that, it means you don't know how to give yet. You have not perfecting the giving yet. That's why you're still petty. Okay? Chị nghe rõ không? Còn so đo là vẫn còn phải bố thí nhiều hơn nữa. If you still petty like that, you need to give more, even more than the last time. Is it clear? Because how you going to free yourself from it? Phải không? Khi mình thấy còn nhỏ nhen, mình phải cho nhiều hơn nữa để mình bớt cái bỏng sẻn. Mình phải, nếu mình cho ít hơn hoặc là cho như lúc trước thì cái tâm mình vẫn còn bỏng sẻn như thường. Cách duy nhất là bỏng sẻn phải cho thêm nữa. Có hiểu không? You give more. That's how you free yourself from it. Nó giản dị lắm. Mình cứ cho thêm. If you feel you're petty, give more. As simple as that. If you're petty because you still think you cannot let go, so give more until you let go of this. Is it clear? Yes, sir. Did you have a comment, question? You're talking about conditions, the difference between demands and conditions. But as it happens, everything in this world comes about from conditions. So you can't be complaining that there's a condition on something. No, sir. My teacher gave to me and he never made any demands on me. He never asked me anything. I'm talking about conditions, not demands. There's a difference. No, he never have any conditional demand. Doesn't matter. He never asked for anything. Never. You don't know that? That's what's fascinating to me. He never asked me of anything. He never demanded anything. He never said, you got to do this for me to give you. No, ever. Never. Ông mẹ cũng nói là cái điều kiện hay là đòi hỏi nó khác biệt nhau, mình biết là bao nhiêu. Thầy nói trong thế gian này cái gì phải có điều kiện, gì có sự điều kiện đòi hỏi mới được. Thầy nói cái đòi hỏi điều kiện nó quan trọng. Cái quan trọng nhất á, trong thế gian có những người mà cho mà không đòi hỏi, không điều kiện. Ai? Ngài Thiên Hóa chẳng hạn. Đối với thầy đó, Ngài Thiên Hóa đã cho biết bao nhiêu mà không bao giờ hỏi một cái gì, không bao giờ đặt mấy điều kiện gì hết. Okay? That's what I saw. My personal experience. That's why I said, wow, this is what I need to learn. Thành nếu ông thầy được ông thầy như vậy, thầy mới muốn bắt chước. Hiểu không? Mình thấy được cái gương người ta. You see this person behaving towards you like that. That's when you say, wow, that's it. That's what I want to. This is what is perfection of giving is. Đây là cái sự vẹn toàn của cái pháp bố thí. No demands. Không có đòi hỏi, chỉ cho thôi. Okay? Any questions? Okay? Okay, so how do you know you're in the right direction? Làm sao quý vị biết là đúng hướng?
Cô Kim Điềm vẫn chưa thỏa mãn như thường. Yes. Yes, petty. Bỗng nhiên bớt bỏng sẻn. That's the right direction. Càng ngày mình bớt. How do you know you become less petty? You prepare to give more. Mình sẵn sàng cho nhiều hơn. Mình không so đo. Mình nói là you won't get up in the morning and say I give too much. That's one of the Dharma protectors of Master Shen Wai. He says, you know what? I just gave $20,000 to the temple this month. That's too much. Okay? She said so. She said, I gave. This is organized Dharma assembly. I added all the checks I wrote for the temple. Over $21,000. That's too much. This woman does not know how to give yet. Cái bà đó bà nói tuần vừa rồi, tháng vừa rồi là chùa tổ chức mấy cái pháp hội là cần cái này cho tăng, cần cái này cho đồ ăn, cần này nọ. Tôi cộng lại mấy sách của tôi biên á, ngân phí tôi biên á, là hơn 21.000. Quá trời đi. Ok? Cái người này vẫn chưa hiểu bố thí. Okay? They don't see it as an opportunity to make a fortune. Họ không thấy đó là cơ hội để mà làm giàu. Họ thấy tiền ra mà không thấy cái phước vô. They only see money going out, but they don't see the blessings coming in. That's how petty she is. Vẫn còn nhỏ nhẹ. Does it make sense to you? She only sees the check going out. She doesn't see money coming, the blessings coming in many times over. Vẫn chưa hiểu như thế. Still petty. Okay? Does it make sense? You only see things going out. You say, oh, I give flowers, I give money, I give food. That's my loss. But you don't see the blessings, the incredible blessings that you are getting. Cái vị thấy người ta nhỏ nhàng thì chỉ lo thấy cái tiền người ta ra không, người ta không thấy cái lợi, cái phước báo mà người ta đang được thu vào. Không thể tưởng tượng được. Excuse me. Yes? Okay? So you keep giving until what? And then what's the next milestone? Rồi sao quý vị thấy tiếp theo là sao? You give and you're becoming a better person, a nicer person. That's the right direction. Quý vị bố thí mà càng ngày càng tốt, trở thành người tốt hơn. Cái đó là cái đường hướng đúng. Giving is supposed to make you become a better person. Cái bố thí giúp quý vị thành một cái người tốt hơn. You become a nicer person. You know what? Tại sao như vậy? Là cái tâm một cái người cho đó, một cái tâm tốt. See, it takes a kind heart to give. So all you have now, the act of kindness. Quý vị chỉ còn cho vì cái tâm từ của mình thôi, cái tâm tốt của mình thôi mà cho thôi, không cần biết nữa. Lúc đó cái phước quý vị nó không thể tưởng tượng được. Okay? If you give for the sake of giving, out of kindness, okay, your blessings are incredible. Không cần so đo nào. You don't even think about it anymore. Okay? Any questions? You know, this is what between family members is called what? Love. You give. Giữa gia đình mình, thân nhân mình ngoài đó là thương yêu nhau, mình chỉ cho thôi.
Mình chỉ cho thôi. You just give. You give to your son. You give it to your daughter. That's it. Doesn't matter. Không cần biết nó thích không thích, nó biết ơn không biết ơn, không cần biết, mình chỉ cho thôi. Whether they're grateful or not, you still give. That's love. We don't call it love, we call it giving. Mình không gọi đó tình thương, mình gọi là bố thí. Dễ sợ không? Mình chỉ cho thôi. And that's the strongest bond between parents and children. Cái đó là cái tình thương mạnh nhất giữa cha mẹ với con cái. Mình chỉ cho nhau thôi. You give to each other. Yes. I get really frustrated. They're so ungrateful, aren't they? It's easier said than done. You see these faces, they keep on, give me more, give me more, give me more. And you have no more to give. I'm drained. You're drained. Especially when they come to you, hi mom. But is that because I complain and I get drained maybe because of that? Because I feel that I'm at home. I decided to stay at home to give my family, to nourish them. But it seems that it's an endless, I think I'm damaging rather than helping. No, you're helping. You just don't know how to give yet. You choose to give, but you don't know how to give yet. That's why you just like everything else, you give to the end. And then what? When you're tired, you have nothing else. That's a real good question. You always ask good question in a very clumsy way. Cái bà nào hỏi hay lắm, bà hỏi ý chóc à. Bà nói là tôi về thú thật với thầy á, là tôi có vấn đề này, tôi chọn ở nhà để mà cho con cái, chồng cho con tôi, cho chồng tôi, ok, cho gia đình tôi. Mà nhiều khi tôi hết sức, cho hết sức đuối, bây giờ tôi không biết làm gì nữa, ok. Thầy nói bà hỏi hay lắm á, tại vì bà nói câu hỏi rất là đúng, câu hỏi rất là thực tiễn. Đương nhiên mình cho tới lúc mình hết mình làm gì? Bây giờ mình hết cho tới đòi nữa mình làm gì bây giờ? This is a real question here. If you keep on giving, I ask you to give more and more, and it comes to the point where you say, I have nothing left. How do you ask me to give more? What to do? Because these people ask for more. Ask Tex, he'll tell you. Come on, what else have you got? Give me. Mình cho đương nhiên sẽ đòi hơn. Lúc nào đó mình sẽ hết. Làm sao bây giờ? What do you do? Cái điền làm sao bây giờ? See, people talk about giving, but they're not. I don't even talk about these issues. Why? Because people don't really give at all. Because they give a little bit and say, oh, that's too much already. So it becomes a moot point. The real thing is that between family members, I give, but then I run out of steam. I have nothing left to give. What do I do? Làm sao bây giờ? Mình cho mình hết sức rồi mình làm sao bây giờ? Yes? Yes. Meditate. Thiền. And then you get up and you give and then you run out of steam again. What do? Meditate some more. Họ nói ngồi thiền đi. Thầy nói ngồi thiền xong đứng dậy có sức cho tiếp xong rồi hết sức làm sao? Thiền tiếp. Continue giving Without complaining. You give until you pass out. Take more naps. Don't complain. Complaining is wrong. Yelling your husband is wrong. What? That's right. Look at his face. He's so comical. Yeah. He's not becoming a better person. He's just happier. Thầy nói sao? Thầy nói cái vị cho chứ tới khi cái vị ngất luôn. Chứ còn mình cho xong mình than phiền, mình nói mình cáu, mình mắng con, mình càu với con, mình càu với chồng,
Ok, mình cau có với chồng là như vậy là sai. That's wrong. You don't complain. You don't yell at your husband. You give. You want more? Here, take more. You want my blood? Here, take my blood. And is that being submissive? No, no. You give to give until you can't give anymore. It's a conscious. You haven't pushed far enough. And then in the other hand, You slap them. You give one hand, the other hand you slap them. you go, okay, on one side we have the family, our children, and the other side we have our parents, aging parents, Mm-hmm. and all that. Mm-hmm. Too much time is absorbed into the families, Mhm. our kids. Yes. And then I decided to come to the sutras. Mhm. I probably should be with my mom. Yeah. So it is too much giving, and also I want to get something from you. Now you put me on the spot. Cái cô này cô nói bây giờ tôi cho gia đình rồi, xong cho gia đình hết rồi, xong rồi còn gia đình của cha mẹ nữa. Gia đình của mình là một chuyện, còn gia đình cha mẹ sao? Bây giờ mình cho gia đình mình hết rồi, xong mình hết sức mình tới chùa. Tới chùa thì mình thắc mắc, mình nói là mình ấy nấy, mình nói phải chi mình thì giờ mình tới chùa để mình cho về gia đình của cha mẹ mình. Ok. Thế bây giờ sao bây giờ? Thầy nói như thầy kẹt quá, thầy con làm thầy kẹt quá, thầy không biết trả lời sao nữa. Thầy muốn tới chùa, nói tới chùa thì thì cũng không xong, mà nói cho cha mẹ cũng không xong nữa. Làm sao bây giờ? What did she do? She's Spanish. She doesn't speak Vietnamese. So what to do? You need to come to the temple to learn how to give. You don't go to the temple, how is it going to be better than the last time? You've been doing it wrong all this time. Unless you learn a better way to do it, how is it going to get better? It's going to be the same. It's going to be status quo. Okay? So my unbiased advice, go to the temple. Quý vị thấy không? Trước giờ quý vị đã làm như vậy rồi, không có gì khác hết. Thì quý vị phải bỏ thì giờ tới cái chùa nghiên cứu để học hỏi cái phương pháp mới, cách làm mới để mà tiến bộ, chứ không thôi làm sao tiến bộ được. Okay? The point here is you need to learn a better way to give. Quý vị phải biết cách bố thí hay hơn lúc trước. Okay? You come and you ask these questions. I have no more to give. Okay? What do I do? Tới mình để trả lời chứ, hỏi chứ. Cho hết rồi, không còn sức mà cho nữa. Okay? Làm sao tôi làm gì bây giờ? My answer to you is that you haven't given everything yet. That's why you still have energy to yell at your husband. You should give to the point where you're so tired you can't even yell at him. You say, okay, whatever. I give. Here, take it. Right? Because you have nothing left. When you still are able to yell at him and you still have some left, you're not willing to give. Agree? Quý vị biết không? Nếu cái cô này ấy, mà ở gia đình mà lo gia đình tới độ mới kiệt sức luôn, mệt quá đó, rồi mà phát cáu với ông chồng thì nói như vậy, còn có sức mà phát cáu với ông chồng có nghĩa là vẫn chưa cho hết, thành vẫn còn sức như thường, cho đến khi mà kiệt sức luôn á, thì không thể nào mà la chồng mắng chồng nữa, thì lúc đó mới xong. That's when you done. You have to give everything you've got. Look at her, look. Yeah. You didn't do it. You still hold back. You still held back. Quý vị lúc mà bố thí, this is common to all of you. Quý vị người nào cũng thông minh, nói say,
What if tomorrow I save something for the rainy days, right? No, that's not Buddhism. Buddhism will give you everything. Cho hết luôn. Không tiếc. Quý vị người thế gian rất là thông minh, quý vị lo cùng thủ thể. You know, worldly people, they said, I better save something for the next 10 years, 20 years because I might need it. Okay? That's common sense, right? Người thế gian nói là tôi phải để dành để cho 10 năm sau về hưu này nọ. Cái đó là thế gian pháp, Phật pháp cho luôn. You give. Yes? I think something I fought with for a long time is that if I give everything, there's nothing left for me. Yes. Kind of like the mentality. Yes. You have to hold on to something. Yes. But in the Buddhist way of doing, I think This is beautiful. giving. This, I cannot believe that you guys are so advanced that we can talk about giving in such minute and advanced levels. Quý vị biết không, cái trình độ quý vị cao đến độ mình đang nói cái pháp bố thí mà tuyệt vời dễ sợ, nó có rất uẩn khúc trong cái pháp bố thí quý vị không thấy được. This is the Dharma giving that people don't understand about, that we discuss in great details. What I find fascinating is when I decided finally to like let go and just keep giving, I actually got more back. I actually got more energy, more than what I was thinking I was holding on to. And it's just, but it hurts because you think you're losing yourself, or you think I'm giving something up I should never give up, and you think this is too painful. But then just do it. Just see what happens. Just do it once, and then you kind of go, oh, was that all? Agree, disagree? It's not so bad. Does it make sense to you or not? Thầy hỏi cái gì một cách thành thật hỏi cái gì nghe. I'm asking you a very sincere question, very honest question. Okay? Does it make sense to you to give everything? Go all out or not? Does it make sense to you? No, it doesn't make sense to go all out. But Think about it. Are you prepared to go all out? No, you're not. No, I'm not. Certainly he's not. He said, hey, what about my future? What about my security, my safety? This is all I got for my safety. I'm not going to give away my safety, right? My dignity, right? Ai cũng vậy chứ, ai nói là tôi phải thử lại cái thế của tôi thử lại để mà tương lai của tôi thử vào cái sự an toàn của tôi, đúng không? Ai mà chịu bỏ cái đó được? Agree or disagree? Yes. When you say that give all you can, give it all out, that's a big heart, for like if that was a Buddha heart, give all out like with really satisfaction that yourself, you don't have to worry and then you can just give and give. But I see like one of my sisters, like you said, give it to your kid or your husband to give all you can. Right. But sometimes I think giving so much, I think the other person, the giver, is hard for that person because, for example, like my sister, right? She always gives to her husband to the point that even her kids say, "Mom, is mom spoiled dad?" And at first I didn't understand why they have this problem with the family, but because before whatever they want, he just gives them. He don't have to worry about anything. Like he just work his money he has. My sister pays the mortgage, pay for his car, pay for his insurance. What money he left, he go play. What, gamble? Or What's wrong with that? huh? What's wrong with that? What's wrong with that? And he come back and ask for more, and then he. What's wrong with that? You're supposed to give. really, What's so wise about it? Huh? What's so wise about it? Huh? That's a big part. Yeah. What's so wise about it? I just ask it. Con nghe có hiểu không? Cô nói là tôi thấy gia đình của em là chị mà bà là lo hết tất cả tiền bạc cái này kinh doanh trong nhà là bà lo hết. Ông chồng giữ tiền ổng á,
rồi ông lên đi chơi, ông đánh bạc, uống rượu, rồi đi đánh bạc, đi chơi bời với bạn bè, xong về đòi xin tiền nữa, rồi bà cho, rồi bà thì nó cứ cho bao nhiêu thì ông đòi bấy nhiêu, đưa bao nhiêu thì ông xài bấy nhiêu, thì chừng nào mới đủ. Thì có chí về trong cái gì hay ở cái cho, nhưng mà có hay gì ở đó? Hả? Có. And she says, and Gorin says, now that we run out of things, and she says, I can't give you any more, so I'm going to yell at him and then hope that he'll die sooner. Yes? What's so wise about it? Yes? Trả nợ. Yes? Yes? You have to pay off your karmic debts. When you pay off, then he'll be gone. Trả xong là ông đi ngay lập tức. He said, maybe you go first. Huh? What's so wise about it? What's so wise about it? She's building blessing. I don't know. I think it sucks. Thầy cái chuyện vô lý dễ sợ. Yes? Chúng ta lợi dụng mình. Nói mình để người ta lợi dụng mình có gì hay đó. Mình khờ. That you being stupid, right? Mình nghĩ mình khờ mới để người ta lợi dụng mình. Sao? Nói như vậy, cái này là cái nợ. Cái này là cái nợ. Làm tốt thì thôi. Vậy mà không phải như vậy nè. Em nói trước mặt ông, mẹ lúc này nó bỏ bùa bỏ mẹ. What to do? Làm sao bây giờ? Làm sao bây giờ? You fail to understand the Dharma of giving. Cái gì không chỉ hiểu cái pháp thí, cái pháp bố thí. You don't get it. It's a bad dharma. Ông nói là this is bad dharma to hurt yourself like that. It doesn't work. It's nonsense. The Buddha is wrong. Ông Phật dạy sai rồi. He gave a lot more. He gave a lot more away than you can think of. In his life stories, lifetime after lifetime, he gave away. And the wife, and the children, and the throne, and everything. Okay? That's how he became a Buddha. Why are you so attached to it? It points out your attachment is not about right or wrong. The Dharma is supposed to point out you still have one attachment. You get it? It's not about being right or wrong. Cái pháp này không pháp để cho cái vị nó đúng là sai. Cái pháp này, bố thí này cho cái vị thấy cái chấp trước cái vị đang còn ở chỗ nào. You get it? Then you still attached to being practical. Huh? No, you're giving when you hesitate and you don't want to give. That's a clear indicator you still attachment. Your attachment right there. It's right there in front of your eyes. So you refuse. You say, "Oh, I don't like this. It doesn't make sense." You're making excuses to protect your attachment. That's all you're doing. And you think you're right. And you think the Buddha is wrong, and Master is wrong in particular.
Quý vị mà do dự không chịu bố thí, cái đó nó chỉ cho quý vị thấy cái chấp trước mình đang còn nặng ở chỗ đó đó, cho quý vị thấy cái chấp trước của mình đó, chứ đâu phải vấn đề đâu phải đúng là sai. There's no right or wrong. Cái pháp nó chỉ cho quý vị thấy mình đang còn chấp trước chỗ nào thôi. Right or wrong, you have to decide for yourself. That's secondary. Is it clear? There's two stages. Where is your attachment? Are you prepared to work on it or not? That's right or wrong. You lumping one and two. That's your confusion. State of confusion. Quý vị thấy không? Cái pháp nó tuyệt vời lắm. Thứ nhất, nếu mình do dự, có nghĩa mình đang còn cái chấp trước. Cái thứ nhì, mình mới quyết định là mình có nên làm cái gì với cái chấp trước này. Mình gỡ nó ngay bây giờ hoặc mình gỡ từ từ. Đó là quyết định của mình. Once you see your attachment, you can decide, do I undo it right now or do I take my time to work at it? It's not about being right or wrong. You're confused. Người mà nói sai đúng là người đó bị mê muội. Mình thấy cái chấp trước cái đã, xong mới quyết định mình làm gì với cái chấp trước này. There's some attachment you cannot let go. For example, you are a mother. Your child needs you. How can you undo it right now? You can't. Okay? You're not the Buddha yet. The Buddha was prepared to give away his sons, his two princes. He was prepared to do it. He prepared to give away his wife because he's a Buddha. You're not there yet. Admit it. Say, I'm not there yet. I'm going to have to work on this, okay? Doesn't mean you're wrong. Wrong or right is only your attachment, wrong or right. You're being judgmental. It's a personal choice. Do I deal with it right now or shall I wait for another time? Quý vị biết không, vấn đề không phải đúng mà là sai. Quý vị nhà hàng nói, bây giờ mình còn cái đứa con này, mình có thể bỏ nó không? Mình có thể xả nó được hay là không? Nếu mình chưa xả được thì mình khoan xả cái đã. Cái đó là đâu có phải đúng là sai. Cái đó vấn đề là mình lựa chọn cá nhân mình. Chưa phải lúc để mình xả nó được. Thế mình chịu. Okay? You prepare. Mình sửa soạn để mình xả nó sau. You let go. Later. You feed him better so that and send him to school so when he becomes 18 years old, say, I'm done with you. Then you let go. I fulfill my duties to you. I'm done. Goodbye. Good luck. When do you fulfill your duties? 18. For your parents? Or when she runs away, that's when you fulfill your duties. But as a son, as a daughter, as a son to our parents, how when we know that we fulfill our needs? When you feel that you've given everything you got, you cannot do anymore. That's it. And you cannot get there until you prepare to give away everything you have. Mind you, doesn't mean you'll be able to. You're willing, but you may not be able to. Why? Because your husband will stop you. Your mother will stop you, your friend will stop you and say, no, you don't do that. It doesn't make sense. Does it make sense to you? We're talking about two different things here. You yourself have to see your attachment and be prepared to let go of the attachment. Whatever outcome you go about to let go of the attachment is not, it's a totally different story. Does it make sense to you, sir? Yeah. Okay? That's the Dharma of giving. You see your attachment, you say, am I prepared to work on this? Okay? You know, even if you're prepared to give away all your possessions, you may not be able to. You can't. You can't always do that. Why? I don't know, many different things. She runs away from home. Okay? She renounces you. Okay? She gets in a car accident. Okay? You get in a car accident. It's many different variations, irrelevant. The Dharma is for you first.
Whether you can do it or not with that person is different, totally different. Was it clear? Don't lump the two. Đừng hiểu lầm với nhau. Mình chỉ nhìn cái chấp trước của mình, xong mình xả cái chấp trước mình thôi. Còn mình có thể cho không cho là chuyện khác nữa. Chẳng hạn như khi mình sẵn sàng mình cho nó, mình sẵn sàng mình cho nó tất cả của tài sản của mình. Ok, mình sẵn sàng. Ok, cái tâm mình sẵn sàng xả cái tài sản mình rồi. See, remember, you may be prepared to give away your fortune to your son. Give it away. Say, we want it. You can have it. Okay, but you cannot. Why? Because your husband will stop you. He says, you are being stupid. I will not agree to this. Mình có thể cho con mình hết tất cả cái tài sản của cải của mình, nhưng điều chồng mình chưa chắc đồng ý. Hai cái nó khác nhau. Is it clear? You can't always do that. You're saying that willingness and intention does not necessarily... To be willing is one thing, to be able to execute is another. It's two different things. Yeah. But it's a big deal to have the willingness and the intention. Oh, it's much bigger deal to have to be able to be prepared to say, okay, you can have it. That's much bigger. It's much more difficult. Yeah. Is it clear? Yeah. That's the Dharma of giving. Cái đó là cái pháp bố thí đó. Mình chỉ lo cái tâm mình thôi. You worry about yourself. Okay? Mình tu cái tâm mình có sẵn sàng xả cái này hay không? Are you prepared to let go? If you prepare to let go, you're done. Okay? So you have to be prepared to go all out. Quý vị phải sẵn sàng cho đi hết sức của mình luôn. All the way. Okay? And you don't worry about it. You don't say, gee, if I go all the way, I'm going to lose everything I have. If you lose everything I have, so be it. But you may not. Either way, you don't care. You go all out anyway. Mình sẵn sàng đi hết sức luôn. Okay? Give me an example. You give. You take care of them. They ask for more. Mom, can I have this? You say, okay, you can have that. Mom, can I have some more? Yes, you can have some more. Until the point, but. Okay? You keep on giving. Until you say, I don't know what else I can give you. Okay? That's when they have an awakening. As long as you say, okay, I'm not willing to give this. Text, you hear me? I'm not willing to give this because it's me. This is me. And guess what? You become a target. He keep on coming at you. Can I have this? Can I have what you don't want to give away? Can I have what you don't want to give away? If you prepare to give this away, that person said, I don't want it anymore. Is it clear? Isn't it incredible? Huh? You think it's stupid, but it's not. That's when you bring the best out of people. That's when you change your children. That's when you change the people who try to harm you. Here, take it. You know what happened to the Buddha? When he gave away his fathers, the countries, what great white elephant that is invincible. Quý vị biết không? Mình sẵn sàng cho đến khi mình hết luôn. Khi mình hết rồi thì người ta mới không thèm đòi nữa. Tại khi quý vị còn giữ cái này còn thủ lại cái này là mình vẫn còn là cái mục tiêu cho nó để tới nó đòi. Con nghe có hiểu không con? Con nói cái này của tôi, quý vị không có quyền lấy. Thì đây là nó thấy được cái này, nó đòi cái này, nó đòi cái chỗ mình đang giữ này. Ok? Mà khi mình sẵn sàng xả nó rồi thì nó nói, tôi không thèm nữa. Không thích nữa. Có hiểu không con? Lúc đó mình không còn là mục đích của nó nữa, nó mới xả được. Mình xả rồi nó mới xả được. Còn mình còn giữ đây, nó cứ thôi nó đòi, nó khiêu chiến mình hồi. Nó dễ sợ như vậy đó. Là khi mình xả đây rồi thì bên kia nó cũng xả được nữa. Đó là pháp bố thí đó. Mình phải giúp mình không, mà giúp cái người mình thương yêu nữa. Not are you able to help yourself, you're also helping the person you love. Because he or she can let go too. After he sees that it's no longer that desirable.
Questions? Cái pháp bố thí dễ tuyệt vời không? Isn't it beautiful? Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Đòi thêm nữa. Mm. So she says, here's a real story. Here's a real, let's be clear. Cái chuyện kể cho nó rõ ràng, phân tích rõ ràng để mà hiểu được. Ok, cái pháp bố thí ra sao? Quý vị chưa hiểu cái pháp bố thí này, quý vị vẫn còn thắc mắc cái chuyện này. You don't quite understand the Dharma giving yet. That's why you still don't understand. You got these issues. She says, so suppose you give to your husband. She makes money, he asks for more money. You give money, he asks for more and more and more. Okay, until you have no more money to pay for the mortgage, pay for the car insurance, or pay for food, pay for the children's education. Okay? Nên lúc mà người ta cái vấn đề cái pháp này rõ ràng lắm, thì hiểu cái pháp để mà khỏi để mà bớt cái thắc mắc cái chuyện này. Tại cái pháp bố thí nó tuyệt vời lắm. Mình cho người ta như vậy, cứ phải đòi hoài, cuối cùng cái mình bây giờ mình không có đủ, mình thiệt thòi, mình đủ sức mình lo nhà, lo cửa, lo con, lo cái, bị làm sao bây giờ? Okay? Right? What to do? Làm sao bây giờ? Phải rõ ràng cái tâm mình sẵn sàng đòi thì mình cho. Ok, nhưng để con nghĩ lại cho coi, nếu mình cho ổng hết tất cả thì sao mình cho con mình bây giờ? Người nào cần hơn? Nghĩ cho coi. Vì đưa ông hết tiền thì tiền đâu mà trả tiền nhà? Không có nhà sao mà ông ở cái chỗ ông ở? Không có cái nhà sao để con mình ở? Không sao cái nhà sao để mình ở, mình đi làm để cho tiền, để tháng sau có tiền để cho ổng, đúng không? Mình cho đâu phải cho mình không, cho hết tất cả mà. Mình sẵn sàng cho hết tất cả mọi người, chứ không phải cho mọi người đâu. Thành mình phải cái sức mình hết sức một ông này là bao nhiêu một tháng đó thôi, 50 đồng một tháng thôi, hết sức của mình là 50 tháng. Hiểu rõ ràng không con ơi? Mình sẵn sàng cho hết sức của mình với ông này thì cái sức mình nói tại mình tất cả này, cái tháng là mình trả tiền nhà này, tiền xe này, tiền điện, tiền nước này, bao nhiêu này mình phải trả người ta. Cái này cho không được. Ok? Thì hết sức của mình đối với ông chỉ là 50 đồng một tháng thôi. Hiểu rõ không? Cho hết 50 đồng xong mình không cho nữa. Tại mình hết sức rồi. Con hiểu không? Mình cho không phải để mà tự hại mình đâu. Theo con nghĩ đó, không có giải quyết được đâu, khi phải giải quyết quan hệ. Khoan, thứ tư thầy đang nói chuyện cái bước đầu tiên hết, mà đừng hiểu lầm mà mình cho để mà tự hại mình. You have to understand, sir, when you give yourself like this, okay? For example, you say you work and the husband keeps on asking for more money, and you say, okay, you give $20, he asks for 30. You give 30, he asks for 40, okay? And then say he keeps on asking more and more, and you keep on giving more. When are you going to stop? Okay? I'm saying that you're not the only person you're giving to. You're giving to your husband, to your children, to your mother, to your father, to the temple, hopefully. That will be the day. Okay? You understand that? You have commitment. You're giving to everyone. So, given that, you have all these commitments, the mortgage, the car, the insurance, the water bill, the electricity, the gas, okay? All those are commitments you need to give, otherwise there's no roof for you, okay? Is it clear? Yeah. Given all these commitments, you have to give all these. That means what's all left for you, for your husband, your wife, is this much. You cannot give more than that. If you give more than that, you cannot give to the other. You have to give to everyone, all out. I'm not saying stupidity. There's limits. Okay? Well, that was my point to begin with. Okay. Is it inconsistent with the Dharma of giving? It isn't.
I'm giving all out to what I have allocated for you. That's all I have. I have here $50 to give you each month. Okay? When you exceed your allocation, I'm saying, sorry, I can't give you anymore. I gave everything I have already. Does it make sense? Chị nghe có hiểu không? Sức mình bao nhiêu cái mình phải lo hết đó. Sức mình chỉ có bao nhiêu thôi, mình cho hết bao nhiêu là mình xong chuyện rồi. Mình không còn thắc mắc gì nữa hết. Cho nghe hiểu không? Đâu phải bố thí để một cách mù quáng để mà mình tự hại mình luôn. Cái đó đâu phải là bố thí, cái đó là mê muội. Đúng không? Bố thí trong cái sáng suốt, đâu phải bố thí trong mê muội. You have to practice giving in clarity with a clear mind, not with a confused mind. But as long you have 1 ounce of energy left, you have to give it. You don't say, I have to keep something for myself. You say, no, I don't keep anything for myself. You remember the example you give for everyone, not for yourself. Do you hear that, sir? You don't say, I need to keep this to myself. Are you kidding me? You don't need anything. You have commitments. Take care of the commitments. As long as you have anything for yourself, that's when you become a target. That's the Dharma of giving. Nếu quý vị còn thủ thế là quý vị trở thành cái mục tiêu rồi tới nó tấn công quý vị hoài. When you're defending yourself, they come at you. When you give everything you have, they're not interested in coming at you anymore because no benefit. Isn't that beautiful? Quý vị nghe có hiểu không? Quý vị nghe có hiểu không? Quý vị còn thủ thế đó, còn tới cái này của tôi, ấy, là nó cứ tới nó có đòi cái của tôi hoài à. Còn mình cho hết đó, nó biết mình hết rồi, nó không thèm tới nó đòi nữa, là mình xong. Yes? When I first came to the country, I noticed that I would see my mom giving too much to the people she was not an affluent woman, and she had so many kids, and my husband would provide, my dad would provide. I noticed that my mom would give to the lady that would sell peanuts to this crossing on the street. She would not grab the peanuts, but she would just give her money, or she would be ready with food for whenever she would come and provide a shelter, a space with a gift or something to eat. Yes. And then I also noticed that a lot of babies would pass by the house, and my mom would give them. People that would come from another branch to come and to sell their things, my mom would give them something to eat. But what I noticed is that when I came here, nobody wanted to give you even a glass of water. And I have some experiences in which It's not your problem. Don't worry. It's their problem, not yours. You worry about your attachment, not theirs attachment. Be careful. Okay? If they're not willing to give his attachment, not yours, you don't worry about it. You worry about whether you prepare to go all out or not. You go to the chanti, you go all out. You say, I'm not going to worry about this. Okay? I give everything I have to this Dharma. Everything I have. All. I'm not worried about whatever happens. Whatever happens, happens. That's giving. Con hiểu không? Con dám tới một cái thiền thất, con nói là tôi bỏ hết tất cả sức tôi tu cái này, tôi tu không cần biết. Tôi đâu kể nữa. Tôi cho hết tất cả các gì tôi có để tôi tu cái pháp này. Cái đó là bố thí đó. Bố thí cho pháp này. Dễ sợ không? Con nghe con hiểu không? Bố thí luôn. Tu cái pháp là tu hết sức luôn, không cần biết nó là gì hết. Không cần biết mình còn bao nhiêu, không cần biết chuyện gì ra cho mình hết. Mình chỉ tu cho hết sức mình luôn. Đó là bố thí cho pháp, cúng dường cho pháp. Hiểu không? Mình không cần giữ gì hết, mình không cần nghĩ sợ mệt, mình không cần nghĩ sợ mình đau, mình sợ nghĩ mình bệnh. You don't worry wherever you're going to get sick. You're going to worry you're going to get tired. You're not going to worry that you don't have enough time to work tomorrow. Okay? You go all out.
That's making offerings to the Dharma. Đó là bố thí pháp, cho pháp đó con. Đừng có sợ ngày mai hết sức rồi tôi dậy không nổi, tôi dậy tôi ngồi thiền không được. Không có lo, làm như hết sức luôn. Còn làm được cứ làm cái đó. If you still can do it, go for it. Don't worry about it. No reserves. Remember, you keep here, they're going to keep at you. They're going to come at you. Quý vị còn thủ bất cứ cái gì nó sẽ tới, nó đòi ngay lập tức. Mình xả hết rồi. Không còn gì nó thấy, không còn gì nó không đem đòi nữa luôn nè. Ok? Thành lúc đó mình nó không còn cái sự cạnh tranh giành nữa. Hiểu không? Ông chồng không phải nói bây giờ tháng này phải trả tiền nhà này, trả tiền điện này. Cái này không ai đụng được hết. Giờ tôi còn 50 đồng, tôi cho ông 50 đồng. Hết sức tôi rồi. Đòi hơn là ông tự hại ông. Hiểu không? Nói rõ ràng như vậy. Ông hiểu thì đem người thứ ba nói cái chuyện như vậy có đồng ý không đồng ý. Thì những bạn bè ông, gia đình thân thuộc ông sẽ khuyên ông, mình đâu cần nói nữa. Mà đâu trách mình được đâu. Con nghe con hiểu không? Đâu phải bù quán đâu. Yes? Does it mean that you fight it, or you let them take over, like when there's power struggles that you sense? Or like... You give. If they ask, you give. They ask you to give. They ask, you give. So what about during Chanchi when you The Chanchi, you sit there and say, I better get some rest because I'm tired. Okay? That's here. Do you understand, sir? No. That's where. You understand? You sit there and say, oops, I'm tired. I better get some rest. That thought, I better get some rest. You are protecting yourself. I need to have some left. I better get some rest. That's me. Okay? Then you're not all out yet. So it means it's kind of giving up control. No, not control. Again, the subtlety here is that you're keeping some for yourself. You get rid of that self-protection. Don't worry. Mình không cần thủ thế. Cái thủ thế là con ngã để mà thủ nó. Okay? There's still an ego who's protected itself. Con nghe không? Con ngã nó đang thử thủ thế đó. Mình xả nó luôn, mình không cần thủ. You don't need to protect yourself. You don't need to worry you're going to get tired. You don't need to worry that you're going to break a leg. You don't need to worry that you're going to be sick tomorrow. Mình không sợ là cái chân mình nó vẹo. Mình không sợ là ngày mai mình bệnh. Mình không cần biết. There's no ego. Mình không cần biết. Mình chỉ theo thôi. You follow along. Does it make sense? They get up. When the bell rings, you get up, you walk. When the wood fish hits, you just sit down, you meditate. You don't worry. You don't think. Không cần tính toán. See? You sit there and say, oh my God, legs hurt. Oh my, it's gonna break. Mình ngồi đó cái chân nó đau, thôi mình nghỉ đi, cái chân mình sắp nó dẹo tới nơi rồi. Không ngồi cũng dẹo, chắc bữa nào nó gãy, mình sẽ bệnh hoạn. Bây giờ mình sẽ tiêu cái chân, tiêu thân, nó vẹo làm gì được. Cái đó là vẫn con thủ. Dễ sợ không? Kim Điền say, I'm not impressed. Okay. Do you give up control? No, you're not. You just don't need to protect yourself. And guess what happens? Example, you say, I'm prepared to give. Okay? But someone will say, okay, so now you can give away. But is it wise for you to give away? It's two different things. You are able to let go of everything you have. Okay? But you may not be able to give. It's two different things. Two entirely different things. Because you worry about yourself first.
Can I let go? That's the first goal. Can I let go? I see my attachment here. Can I let go? If you are able to let go of that attachment, you're done. Mình chỉ nhìn mình cái cấp chấp trước mình chỗ nào mình có thể xả nó được không? Khi mà quý vị nghĩ là tôi xả được và sẵn sàng xả, là quý vị sống rồi. Chuyện xả ra kệ nó. Whatever happens, happens. Yes. Yes. When they're husband and wife, it should be like our money, right? To him, what he spent, he actually make my sister to pay for his credit card. So he's debt free. Right. Really is building credit, debt again, and he owe money. Mm-hmm. And get to the point that my sister has to take over, like owe the money herself, like the credit line of the house, take the credit line own, everything is fine. Mm-hmm. And he comes back and ask for more. Right. Another $30,000. Yeah. Yeah. Actually get it and give it, and she owed money. Right. And the kids, the kids take try to help. Mm-hmm. Get to the point that he actually, my sister, kind of like once the family is together, so she give him the money what he use for. Get to the point that he wants $150,000 right now. Mm-hmm. That she feel like get to the point that they talk about divorce. That give me the $150,000, I probably go to Vietnam and just have my life there. But he think like no way. For outsider, I think that's very selfish. Right. He would think like that because he's living the death for his kid and his wife. He don't care. Mm-hmm. Right. Maybe like what you said about attachment, she sees the attachment. What I see is the attachment that she sees in the long run. That if she was to give him the $150,000, Mm-hmm. and then he spend it, because eventually $150,000 is little. He could just spend it in 2 months and be gone, or a year, no more, come back. And that's going to put a bundle for her kids, because she was worried about her kids. Now her kids going to come back, his dad going to have nothing to. Mm-hmm. My sister would cut up like, when he lives, he's gone. That she would never going to come back again. She let go, but she think about her kids. You have to separate the two. You still don't understand the Dharma of giving. You see, this is the nature of your confusion. Mm-hmm. I'm not saying you must be stupid. Mm-hmm. Not at all. Well, that's what it looked like for a while, but why is it supposed to? Now it's clear it's not being stupid. Is it clear? You're not being stupid. You work on your attachment first. Whether you prepare to give him all the money is another matter. It's two different things. Is it clear, Mr. Texan? Isn't it beautiful? The Buddha is not stupid. The Buddha is not stupid. He's not telling you to be stupid. Yeah, but I thought you were telling us to be stupid. That's why I objected. You have such a low opinion of me. No, I thought you were saying it. A lot of other spiritual teachers say it. You just let people do it completely destroy. It may not be a stupid thing to give everything you have to me. Here's what happens. She's prepared to give him everything so far, right? From the story you told me so far, I have to talk to her. But what you told me so far, from your perspective, she's prepared to give everything she has already. Okay? That's when I stop. I have no more. You see? The same thing as Vô Duyên. I just told Vô Duyên. Okay? Thầy nói kể chuyện như vậy, chuyện là cái bà vợ sẵn sàng cho ông chồng tất cả, sẵn sàng đòi bao nhiêu cho bao nhiêu, ok, tới trình độ này thì thầy nói tới cái trường hợp này, cái người vợ này á, là sẵn sàng xả rồi, sẵn sàng xả cái tiền đối với ông chồng rồi, ok, là xong rồi, là không có chấp trước với tiền đối với ông chồng nữa. Con nghe rõ ràng không? Cái người này xả cái chấp trước với tiền bạc với chồng mình, chứ không phải cái chấp trước về tiền bạc với tất cả mọi người, phải chứ nói ông chồng mình thôi, mình cả gỡ từ từ đó. You see, this woman appears to have done being attached to money with respect to her husband. Is it clear? Okay? She's not attached to money as when her husband is concerned. That means she's done. She has no more attachment already. That's what I say.
maybe you shouldn't give anymore because it doesn't make sense. Because you're not helping him. You're hurting him now. That's right. You're helping yourself, but you're hurting him. It's not a wise thing. Nghe không? Cái người này á, là không chấp trước với tiền bạc đối với chồng mình. Thứ đó thầy mới nói, như vậy chắc con không nên cho. Tại sao? Tại con cho như vậy, con không giúp ông mà con đang hại ông. Cái vấn đề không phải là của con, mà vấn đề của ổng. Cũng giống như có người nói thầy, ông thầy cứ xin ông thầy xá lợi, ông thầy cứ nói xin xá lợi, xin xá lợi, khi nào cũng không có nhiều cho hết, ông thầy bần như vậy đó. Ok? Tại sao? Tại mình ông thầy nói là thầy sẵn sàng cho, để mà thầy cho con bây giờ chưa phải lúc để mà cho con. Có nghe rõ không? Có nghe rõ không? Thầy sẽ cho nhé, thầy nói thầy sẽ cho. Đây là chưa phải lúc thôi. Chứ thầy đâu có chấp trước đâu. Thầy nói không muốn lấy, tôi lấy thì thầy cho thôi, có gì đâu. Cái gì thầy có nhiều thầy sẵn cho. Người lúc nào mà cho con chứ phải là đúng lúc, chừng đó thôi. Đâu phải thầy không cho đâu. See, remember, I'm prepared to give shares, but right now it's not the time yet. It's not good time to give it yet. I can give. You wait a little bit longer, I give. Phải đợi tí thầy sẽ cho. Không đợi ráng chịu. You know we're on the way, I'm not giving. Is that clear? Nghe rõ ràng không? Thầy sẵn sàng cho nhé. Vô điều kiện con ơi. Chưa phải đến lúc thôi, thầy chưa cho thôi. Ok? Same thing, cái bà này cũng vậy. Mình cho ông thêm tiền, mình sẵn sàng cho rồi. Bây giờ mình quyết định là mình cho như vậy có lợi ông là không có lợi ông. Khi mà thấy cho không có lợi mình không cho. Hiểu chưa? Cái đó gọi là sáng suốt. That's clarity of mind. You no longer have an attachment, therefore your mind is clear. Therefore you can decide, wow, it's not a good thing to give him. I'm hurting him. I have been hurting him. It's about time for me to stop. Khi mà quý vị hết cái chấp trước rồi mới nói, té ra trước kia mình cho ổng, mình chỉ hại ổng thôi. Bây giờ mình có quyền ngừng lại. Okay? It's giving in clarity or not giving in clarity. Cho với không cho trong cái sáng suốt. Thì ra trong không cho thì ra đang cho. When you're not giving, lúc mình không cho ông thiền thì ra mình đang cho ông cái sự sáng suốt của mình. You may not be giving money to him, but you giving him your clarity of mind to him. Help him understand it's not good for him. Mình cho cái sáng suốt của mình cho ông thấy rằng á, cái tiền mà đưa ông không có lợi, thành mình không đưa ông á. Mình cho cái sáng suốt, đang cho pháp, chứ không phải cho tiền. That is Dharma giving. It's not wealth giving anymore. Thầy không cho là thầy đang nói pháp, thầy đang cho pháp. Chứ thầy cho xá lợi chỉ là cho tài thôi, cho tiền thôi. Hiểu không con? You understand that? That's giving. I'm still giving. You just don't understand it's Dharma giving, that's all. Kim Điền nghe có hay không con? Các đời say, I have to remind her, is it a good Dharma? I say, oh yeah, it's good Dharma. Yeah. To keep them with us, and we are attached to them probably. Yeah. Which is not really, I mean, it's dumb to give them to keep them with you. You keep them with you to benefit you or to benefit them? I think it's damaging both of them. It's damaging to both of them. When you say you give to keep them with you, is it to benefit them or to benefit you when you to keep them? You have to ask them that. Then you're being selfish. Yeah. Then you're not giving. You have ulterior motive. You give them just even if they leave, you still give them. Okay, you work on that. That monk when he left, I still give him. I say, here, you need paperwork, I give you paperwork.
Okay, you need to airfare ticket. Here, I give you airfare ticket. Even though I spent thousands on you already, throwing out the window, I still give you. Okay? But guess what? He didn't take it because he didn't need it. You understand? I'm prepared to give, but it doesn't mean I can. Có nghe rõ ràng không? Ông thầy đi, mình biết là ông lợi dụng mình thôi. Ông chỉ lợi dụng ông làm tiền thôi. Mình nói ông mình tốn bao nhiêu ngàn đồng cho ông rồi để qua được vài tháng. Vì ông đi, ông nói ông hết tiền. Ông nói không hết tiền hả? Ông cần mua máy bay, tới mua vé máy bay cho. Cần làm giấy tờ thì giúp làm giấy tờ cho. Mình sẵn sàng cho. Đâu có nghĩa mình làm được đâu. Tại bên kia nó mua sẵn máy bay rồi. Hoặc có người khác bỏ tiền mua máy bay cho ổng rồi mình sẵn sàng cho. Nó không sao hết đó. Cần em cho. Mình sẵn sàng mình cho mà. Không có nghĩa mình cho được. Hiểu không? Hai cái nó khác nhau. You clearly separate the two. You have no attachment. You are prepared to give. Doesn't mean you can. Sometimes you can, sometimes you can't. Doesn't matter. Mình chỉ lo cái chấp trước mình thôi. Kệ người ta. Nghe rõ không? Người ta xin mình sẵn sàng cho. When they ask, we prepare to give. Okay? Doesn't mean you can't. Two different things. Okay? If you owe them, if you don't owe them, they cannot get it from you. Lúc đó, nếu mình thực sự mình không nợ người ta đòi mình không được, mình cho cũng không được nữa. Kim Điền ngủ gật cái nơi rồi. You understand that? If you don't owe them, even if you try to give them, they can't take it. Thầy sẵn sàng bỏ tiền mua vé máy bay ổng á. Ông nói thôi, người kia nó mua rồi. Mình muốn cho mà đâu có cho được đâu. Đâu có nợ đâu mà cho. Giỡn thôi. Hiểu không? Không nợ sao nó lấy được. You don't owe them, they can't take it from you. Why are you always sitting there and worrying? Is it beneficial to me? Why does it make sense to me? No. They ask you, here, you can have it. I'm prepared. But you may not be able to receive it because I don't owe you. It's two different things. Quý vị nghe không? Thầy mà không nợ quý vị, thầy cho chứ chắc cho được nữa. Okay? If you don't owe them, you will give, but they may not be able to take it from you. You can't. Okay? Not because they can, but sometimes some third person comes along saying, you know, it doesn't make sense for you to give money to this person. Okay? I think you're better off putting it in a trust fund. Okay? Buying them life insurance, buying them a plaque. Okay? Donate the money on their behalf. It's better. You free first, you free yourself first. Mình á, đâu phải khi nào mình muốn cho là cho được đâu. Mình chỉ muốn cho để muốn cho đó chỉ là xả cái chấp trước mình thôi. Còn mình cho được không cho được cái chuyện khác. Hai chuyện nó hoàn toàn nó khác nhau. Mình nợ người ta từ đầu người ta lấy tiền mình được rồi. Mình không nợ người ta mình cho người ta cũng không được nữa. Ok? Hoặc là mình nói là thay vì mà tôi cho ông kia tôi cho tiền cho ông đi đánh bạc đó. Ok? Ông bị con ma cờ bạc á, nó nhập. Ok? Giờ tôi vào chùa, tôi cúng dường cái chùa để giúp giúp cái nợ ông với nợ con ma cờ bạc đó, nó gỡ cho nó vơi từ từ. Khi mà cúng chùa xong cái nợ nó hết rồi, con ma nó sẽ hết một cái là ông không thèm cờ bạc nữa, nó còn có lý hơn, đúng không? Từ đầu nó có nhiều cái đường khác nhau mình đi. Ok, để mình giúp đỡ cho ổng. Để quan trọng đầu tiên mình phải giúp đỡ mình trước, bằng cách nói mình không có chấp trước cái đã. Người đầu tiên mình cần giúp đỡ là mình cái đã, mình mới đủ sáng suốt để giúp đỡ người khác. You see, you have to understand, you have to help yourself first. You have to say, am I stingy? If I'm still stingy, then
I don't have clarity of mind to help others. When you're no longer stingy, that's when you are in a better position to help them, to really help them, not for yourself. Okay? Con nghe, con hiểu không Kim Điên? Mình phải lo cái mình trước đã, mình lo xả cái chấp trước mình để mình sáng suốt cái đã. Mình sáng suốt mình mới giúp người khác được. Cái giúp mình đó là giúp nhiều cách, đâu phải chỉ cho tiền không, người ta chỉ đòi tiền mình thôi, mình cho nhà hàng này, cho cái phước báo, mình cho cái pháp, ok, chứ đâu cần phải cho tiền đâu, thí chỉ cách cho. Người ta phô minh ta chỉ được thấy cái tiền mình thôi, đâu có thấy được cái của báo mình cho còn nhiều hơn tiền nữa, nó khác nhau nhiều lắm. You have to understand, you know, people who are confused, they only see money in front of their eyes. They say, okay, I need $10,000 from you. They don't realize that by not giving you $10,000, you give them a lot more, worth more than $10,000 to them. Agree? It sounds good, huh? Now you can hang on to your money text. You see? It's clarity of mind. Mình tìm cái sáng suốt trước con. Chứ đừng tìm cái đúng. I ask you, I remind you again, especially young people and smart people, don't worry about being right. Worry about not being attached. Then you naturally will be right. Cái vị người phàm phu, quý vị lỗi lầm lớn nhất cái vị cứ lo là mình đúng là mình sai. Tôi nên làm này đúng là có lý là không có lý. Cái vị làm là sai nữa. Cái vị chỉ lo trước hết là xả cái chấp trước mình cái đã. Khi cái vị xả hết chấp trước mình rồi, tự động cái vị sẽ làm đúng. If you still have attachments, your decisions are not right. When you are no longer attached, that's when your decisions are much better. Okay? Does it help? Text says, yeah, I still hang on to my money. After 2 hours, an hour and a half, 2 hours actually, and then an hour and 45 minutes, text says, yeah, it all sounds good, but you know what? I prefer to be attached to my money. And I'm doing it in clarity. Okay. Any questions? Okay. Very good. Let's stop here today. Nói tầm bậy tầm bạ mà hơn 2 tiếng đồng hồ rồi. You know, we didn't we talk we talked 2 hours on the Dharma giving. You know, I'm glad that we have the chance to discuss this Dharma of giving because it's critical. Most people are confused about the concept of giving. Quý vị biết ngày hôm nay mình bàn một cái pháp bố thí rất là quan trọng. Okay. Tại sao vậy? Tại vì quá nhiều người vẫn còn chưa hiểu cái pháp bố thí. People are still confused about this giving here. It's giving in clarity, it's not giving in stupidity. Cái bố thí là bố thí trong cái sáng suốt, chứ không phải bố thí trong cái mê muội. Cái Phật Pháp là bố thí trong cái sáng suốt. Remember, Mahayana is practicing giving in clarity, not in confusion. Okay? All right, let's do the reverse transference. Chúng ta hồi hướng công đức giúp họ vãng sanh.